Ở trong công thức này chúng ta cần một củ cà rốt đã gọt vỏ và làm sạch như thế này. Kem từ cà rốt mạnh hơn Botox gấp 1000 lần. Để chúng ta sẽ mài củ cà rốt này các bạn nhé. Chúng ta đã có cà rốt bào mỏng. Bây giờ chúng ta ép lấy nước cốt của cà rốt. Tiếp theo chúng ta cần đến 3 thìa sữa tươi không đường. Chúng ta cần 1 thìa bột ngô. Chúng ta cho vào nồi để nấu. Chúng ta đã có cà rốt và sữa. Chúng ta hãy cho cà rốt ra bát sạch. Và bây giờ chúng ta sẽ làm tiếp. Đây là hạt lanh đã được xay sẵn. Các bạn có thể dùng hạt lanh chưa xay cũng được nhé các bạn nhé. Chúng ta cần 1 thìa hạt lanh. Chúng ta thêm 1 cốc nước. Chúng ta đun sôi kỹ trên bếp 5 phút. Sau đó tắt bếp và chờ nguội để lọc. Chúng ta đã có hạt lanh đun sôi kỹ. Bây giờ các bạn sẽ lọc. Chúng ta sẽ lọc. Các bạn dùng miếng vải để lọc để được kỹ hơn nhé các bạn nhé. Chúng ta cần 3 thìa hạt lanh. Một thìa serum vitamin E. Mật ong, chúng ta cần 1 thìa mật ong. Chúng ta trộn đều hỗn hợp. Rồi, chúng ta đã có kem cà rốt. Đó, các bạn thấy chưa? Chúng ta hãy sử dụng lọ có nắp để bảo quản kem. Cách sử dụng nó như thế nào giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn. Các bạn hãy làm sạch vùng da mà bạn muốn áp dụng kem. Làm sạch vùng da mặt, da cơ thể, da cổ. Sau đó chúng ta áp dụng kem lên da mặt, da cổ và thậm chí là da dưới mắt của chúng ta.
Các bạn hãy dùng liên tục như vậy. Ngày nào các bạn trước khi đi ngủ, các bạn dùng trước khi đi ngủ. Các bạn massage đắp mặt và để kem trên mặt. Có thể các bạn để qua đêm, đến sáng ngày hôm sau các bạn hãy rửa lại bằng nước ấm. Mà các bạn không muốn để qua đêm thì sau khoảng 30 phút các bạn hãy rửa lại bằng nước ấm và tiếp tục chúng ta làm thêm các bước. Đó là dưỡng da bằng nước hoa hồng để giữ ẩm cho da. Sau một lần sử dụng, các bạn cảm nhận da mặt các bạn sẽ tươi sáng, khỏe mạnh và da căng mịn như da em bé. Sau một tuần sử dụng thì da của chúng ta sẽ bật tông, trắng, sáng rõ. Các bạn hãy dùng da mặt, da cơ thể, da cổ và thậm chí da dưới mắt, da cánh tay. Các bạn cho lên da mặt, có thể các bạn massage từ 5 đến 10 phút để đạt hiệu quả tốt hơn.